Hello, xin chào mọi người. Xin chào mừng mọi người đã quay trở lại với game Ken Follett, The Pillars of the Earth. Sau khi mình đã chơi xong phim game thần trùng một cách gọi là bị sợ, run vòi, thì bây giờ mình sẽ quay trở lại chơi một tựa game khác gọi là thư giãn, nhẹ nhàng hơn. Chính là tựa game này. Mình xem review thì thấy khá hay. Lần trước mình chơi thì mình thấy là khá là gọi là nhẹ nhàng. Nó cũng không gọi là không quá là có cái gì đấy nó căng thẳng hay là có cái gì đấy. Sorry, mình đã ngồi chỉnh. Ôi, chơi game thần sủng xong mình sợ quá mọi người ạ. Mình chơi chắc chỉ được có chắc khoảng 3 phút gameplay mà mình cảm giác như nửa tiếng cuộc đời mình đã trôi qua. Trời ơi, đúng là mình không hợp. Mình chỉ hợp xem anh Dũng CT chơi game thôi, chứ mình không hợp tự chơi game kinh dị của mình. Nhưng mà thôi, mọi người hãy cố gắng vào ủng hộ Đụt Studio nha. Vì đây là một cái game made in Việt Nam. Mình biết là còn một game nữa mình nghĩ là chắc hợp với mình hơn, một game khá là chibi, cute, đó là game hoa. Mình cũng nói thật với các bạn là mặc dù ở Việt Nam game bán là 150 đô, 150.000, nhưng mà sang đến bên Úc ý, thì nó đã lên tới giá gấp đôi mọi người ạ, gấp đôi. Mình thì cũng đang gọi là trong tình trạng down quá nhiều game mà chưa chơi được hết tất cả các game mình down. Cho nên nhưng mà mình xin hứa là mình sẽ, sau khi mà mình giải quyết được gọi là những cái game tồn đọng của mình, thì mình xin hứa là mình sẽ chơi đến game hoa. Vì mình đã xem thử gọi là demo của anh Dũng và mình rất thích rồi. Mà nói chung là mình cũng không biết nữa ấy, nhiều khi là mình hứng lên thì mình sẽ mua đấy, để mình xem thế nào nha. Thôi ok, chúng ta hãy tiếp tục với cái game này trước đã. Sau đấy thì nếu mà buổi tối mà mình thấy hứng thì mình chắc là mình sẽ bỏ tiền ra mua để chơi, vì game khá là thư giãn, chibi, cũng chưa hỏi trước được. Thôi, ok, vào game thôi. Xin thank you mọi người đã ngồi nghe mình làm nhảm. Lần trước thì mình chơi game này là 1 tháng trước rồi. Mình cũng chả biết là mình chơi đến đâu nữa ấy. Mình chỉ biết là mình cần phải đi tìm một vị dũng sĩ gì đấy mang gọi là mang một cái tin tức gì đấy. Đây là gì? Ê. Ok rồi, thôi continue thôi. Imperial Room là cái gì? Open the map này. Imperial Room. Đây. Ok, bây giờ mình phải quay trở lại lâu đài. Brother Paul, a word. Have you heard about a knight in Kingsbridge? Đấy, mình phải tìm một vị dũng sĩ. Yes. He was just lying by the road. Ông này biết nè. From the priory. He must have fallen from his horse. Where is he now? He died. We buried him in the cemetery. Did he have a name? Did he say anything? He could not speak. But the look in his eyes told me he was afraid. I held his hand and prayed with him while he died. Did the knight have anything with him? There was a letter. I gave it to Prior James. Remigius will probably burn it with the rest of James's papers. James insisted that all his books and documents shall be burnt after his death, except for his Bible. I heard about this. I think that would be unwise. Sometimes I wonder if it was because of that letter. A few days later, Prior James fell through the ice. Right here, Philip.
Maybe I brought a curse on Kingsbridge. Ui ui ui. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Have faith in the Lord, Brother Paul. You did well. Thank you, Philip. Chắc là vì cái game này là bối cảnh là kiểu hồi xưa, lại còn ở nước ngoài nữa, cho nên là nó dùng rất nhiều những, nó có một cái gọi là ảnh hưởng của tôn giáo khá là nhiều á. Ui, trời ơi, ông này đã đi với một tốc độ thần thánh. Hình như là cái nhà đấy nó ở phía bên này thì phải, đúng không nhỉ? Mình đang ở đây, mình sẽ phải tới đây. Ok rồi. Ôi, tốt, đúng là mình chỉ hợp với những cái game gọi là trầm lắng như thế này thôi. Đến bây giờ tim mình vẫn còn đập bịch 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 với mọi người ạ. Sau khi chơi cái demo game thần trùng ấy. What is it? Can you not see that I'm working? I would like to take a look at Prior James's documents. And why is that, Brother Philip? Well, our little cell has given much to the mother house. I would like to ensure that all is accounted for. So you do not trust us, Philip, is that it? The state of this priory... The state of this priory is the concern of the Prior of Kingsbridge. I still would like to see the prior's documents. They will be burned tonight. I heard about that. It was Prior James's last wish. I'm following his request. But the new prior will be lost without the ledgers and contracts. After the election, I'll be the new prior. For now, you are not. Only the chapter meeting can decide on these matters. Of course. Brother Andrew will surely understand why you would go against James's last request. Wow, tức là bây giờ là mình sẽ phải tổ chức một cái cuộc họp để thuyết phục mọi người là đừng có burn, đừng có phá đốt tất cả những cái giấy tờ. Tổ chức thì tổ chức. If you really want to be of help, look for Brother Cuthbert's keys. He's getting old, misplacing them all the time. Phải hỏi tiếp chứ. About the chapter meeting. Talk to Brother Andrew. He will be just as pleased as me to have you around. Now leave. Chắc rời đi thôi. Là bây giờ mình phải gặp ai? Mình phải gặp một người để lấy. Đây là những cái task nhiệm vụ của mình nè. Bây giờ mình chắc là từ từ xem là mình ra chỗ kitchen đi. Kitchen có mấy ông đang ở trong kitchen ấy. It's getting cold. Cuthbert đây rồi. Ông Cuthbert là ông nào? À, ông Cuthbert là ông này. Ông kia thì vẫn ướp cá rồi, sao mọi người có nhiều cá vậy? Philip,
I'm looking for a document that was given to Prior James. It's probably in the prior's room then. I will leave you to your work. I will leave you to yours. Sao tưởng là gặp ông này để lấy cái key nhỉ? Lạ thật đấy. Để nói chuyện với ông này xem nào. You look like you want to say something. What is it? Prior James had a document I would like to see. It's probably amongst the things that Remigius is going to burn. Oh no. He's in the prior's room. Maybe you can talk him out of it. It was good talking to you, Milius. Good talking to you as well. Từ bây giờ mình phải làm sao đây? Mình phải là... Remigius told me to have Andrew arrange a chapter meeting. Phải click vào đấy. That's the only way to save James's documents. Then there's hope. But Brother Andrew is stubborn. You'll have to be stubborn too when you talk to him. Progress cho mình vẫn đang ở chapter 1, còn tận 7 chapter nữa cơ. Ah, Philip, it's you. I have to go. You know where to find me. Mình tưởng thằng kia bảo là mình phải gặp ông này để lấy cái gì nhỉ? Từ từ. Có thể là mình sẽ phải... Remigius suggested that I convince the sacrist to organize a chapter meeting today. In order to save the books and legends. I knew you would do it, and you should. But when it comes to the cellar and my stores, I have all the numbers in my head. It's a shame to waste parchment and ink. Hết rồi. Ok. Có vẻ như là mấy ông này là không giúp được gì nhiều. Ok. Thử đến main kết. Vào trong này xem có gặp được ai không. Francis. Thank you for your help. How could I not help you? You're my little brother. I knew I could rely on you. That way I won't get Andrew to organize a chapter meeting. Philip, have you found something yet? Not yet. I will see what I can do. Andrew là thằng nào ta? Why cathedrals? Why do we create temples if we are the temple? Isn't it almost arrogant to try and build a greater temple? I should talk to Andrew's sacrist instead. It's the only way. Cái thằng Andrew. Hay là thằng đấy ở ngoài... We wouldn't be here if it weren't for the cathedral. Rotten edges. We used to eat them. Now, they're eating us. Mấy thằng này chắc không định làm gì. À, rồi, Andrew là ông ở ngoài ngồi cái chỗ ngoài á. Ồ đó không. Brother Brown, thế bao giờ Andrew ở đâu ta? Ah, Brother Philip. I have to leave, Brother Paul. It's getting cold. Còn chỗ nào mình chưa ấy không nhỉ? Mình Village. Mình đang ở đây. À mình chưa tới đây. Cái mill này này. Ok rồi.
trông cảnh thật là tiêu điều ấy. Nếu mà mình phải sống ở đây chắc là mình sẽ bị kiểu tự kỷ chết luôn ấy. Why is this locked? Locked? It feeds us. We are people of God, Ôi, tiếp tục các bạn này vẫn gọi là yet we need to eat too. Brother Andrew ở đâu ta? Where are you? Scooby Dooby Doo, where are you? Mình đã đi hết tất cả các nơi rồi. Mình đến đây rồi nè. Kitchen rồi nè. Meal rồi nè. Mình chưa ta rival thôi. Stable. Ok. Chapter house. Mình chưa đến chapter house. Rồi. Không vào được. Locked. Đi đâu nữa đây? Guest house à? Nhưng mình chưa vào guest house thì phải. Không vào được, đến đây là maximum rồi. Còn đi được chỗ nào không ta? Monastery, building by the field. À đây là cái mill door. Cái đấy mình tới rồi. We come together here. The pilgrims donate. So do the Trời, nobles. tiếp tục các bạn này vẫn đang ngồi gọi là My father gave the priory a good deal of land to keep me fed. I won't eat salted fish all day. Me neither. Shall we go into the cellar again tonight? Yes, Brother Marcus. You still have old Cuthbert's keys? Indeed I do. I hid them right in the church. Stuffed them in the large crack in the wall. I could do some crack stuffing myself. Ồ, bọn em muốn đi ăn trộm buổi tối nè. I bet you could. Lại thêm một nhiệm vụ nữa. Tình hình là rất tình hình. Là bây giờ mình không biết thằng Brother Andrew nó ở chỗ nào. Mình đã đi hết tất cả các địa điểm rồi. River rồi này, cemetery rồi này. Chapter house. Chapter house đi kiểu gì ta? I see. A temple to feed the temple. Yes.
Ở đây chapter house đây. What we have to ask ourselves is, Yeah, brother can Andrew. our Saint Adolphus Finally. still protect Kingsbridge in these dark times? He couldn't protect Prior James. Ever since that lightning struck the cathedral, he wasn't the same. When you take over my position as sacrist, you should implore the bishop to send us a new relic. By then I'll be sub-prior. The new prior and I will support you in this. A new relic might also attract more pilgrims. Cần phải nick ông này Philip mọi of người ạ. Gwynedd, I wanted to talk to you. How dare you disturb Brother Remigius' requiem? I'm afraid the choir is waiting for me. Ông này khó. Brother. There's no reason you shouldn't hear what Philip has to say for himself. Ông này sao khó tính vậy? I beg your forgiveness. I was overwhelmed when I heard Prior James passed. You should know better. I'm sure at St. John's you're a good prior, but here we adhere to the rules. Nào. You mentioned a new prior. The election will be held in a few days, when we all convene for the chapter meeting. Đấy, bây giờ mới nói về cái vụ này. We can't allow Prior James's books to be burned. Mà hình như có vẻ là thứ tự cũng không quan trọng. Prior James's wish. This priory is in debt, and without the ledgers and documents, that will never change. Besides, the wisdom in his books is priceless. It is not up to you to make decisions in this priory, Brother Philip. Do not domineer over those in your charge. Một tựa game rất là gọi là mang tính giáo dục. You are right. Đấy. You shall argue your case in front of the brothers in a chapter meeting. Tóm lại là với những cái người mà gọi là khó tính ấy và bảo thủ ấy thì không nên cãi nhau với họ mọi người ạ. Không có cái cục tốt đâu. Feel free to do that. But I insist that the choir finishes practicing before we start. They're already behind schedule. Yay! Thế bây giờ tôi phải làm gì? Tôi đã mải. We must take good care of us and our cathedral. We must. There will be a chapter meeting in a few minutes. Tức là bây giờ mình phải đi thông báo với mọi người hả? Thank you for letting us know. Có một người đang ho. Ok, từ từ. No. There was something. He's right. Mọi người đang nói chuyện gì vậy? Này nhiều khi con trai còn kiểu tám chuyện nhiều hơn cả con gái. They won't sing. Ủa sao bọn ấy không hát? It's Adolphus. There was nothing, believe me. I heard him crying in the crypt. I think I heard him too. No, you are mistaken. It sounded like a whip, like he was chastising himself. It's the end of days. Brother Philip, please help me. Prove to them that there is nothing and no one down there. Như mình thấy cái crypt này nó bị đóng mà. Concentrate. Brother Andrew has arranged a meeting. Please come to the chapter house. Yes, we'll come with you. Yes. No, not until we've finished.
Hình như là mình phải đi tìm. Wow. Làm thế nào để biết được là cái crack nào hả mọi người? Chuyện gì nữa vậy? I shouldn't get others involved before I've found the keys. Maybe they aren't there after all. No talking. Now we sing. Thì nói chuyện thằng Francis. Yes, I'm sure. The sacrist agreed to a meeting today. That way I might be able to get the letter you were looking for. Good thinking, Philip. Này, I will attend. cái thằng Francis này á, nó đúng là kiểu chỉ đứng một chỗ. Còn để tôi là đi gọi là như một tên gọi là tên đưa tin. Nào, ra nói chuyện với bọn này bảo là không có việc gì đâu. And get the key. Brother Cuthbert should have it. Adolphus. Ok, bây giờ là phải đi tìm key à? Adolphus? Chuyện gì vậy? Ây dồ, làm chuyện quá. Giờ đến kitchen để nói với hai bọn kia. Xong sau đấy là sẽ lấy cái key luôn. There will be a chapter meeting today. You convinced Andrew? Miracles do happen. We will be there. You have our support. There will be a chapter meeting today. Excellent. I can't wait to see you and Remigius quarrel. Brother Cuthbert? Do not worry. We are on your side. Bọn nước ngoài bọn nó cũng kiểu để là he he he. Thì hỏi ông này xem là ông I ấy có. shouldn't get others involved before I've found the keys. Maybe they aren't there after all. Rồi bây giờ còn ai nữa mình chưa thông báo nhỉ? Để ra ngoài thông báo với cái ông ở ngoài này đi. Paul. I have to leave, brother. Nhiều khi bọn nó dài quá mọi người ạ. Kiểu There will be a chapter meeting soon. Thank you for letting me know, Philip. Remember my advice about Remigius. kiểu cái game này nó bị một cái chính là chuyển cảnh ấy rất là lâu. Brother Marcus stole Cuthbert's keys. Brother Marcus. I will deal with him. You were right to report this to me. Theft is something we cannot take lightly. About the keys that were stolen by Brother Marcus. I will deal with him. You were right to report this to me. Hả? Tức là nó không có cái option cho mình thông báo cho ông này. Chết rồi, không biết là mình làm thế cái thằng này. What? Mình tưởng là mình phải đi báo với tất cả mọi người. Brother Arnaldus. There's a chapter meeting today.
Today, I'll be there. Wouldn't miss that. Full house, yeah. Tôi đã đi được gọi là thông báo với tất cả mọi người. À đây. A waste of time. Rồi. Thử xem. No, they said they hid the key in some crack in the church. Ai có thể biết về vụ này nhỉ? I shouldn't get others involved before I found it. Ủa, thế bây giờ là làm gì? Mình đã đi báo được với tất cả mọi người rồi. I fear the crypt has been locked. Then get the key. Brother Cuthbert should have it. There was something. He's right. Now stop it. Concentrate. There it was again. Brother Andrew. The meeting will start once the cantor has finished his work with the choir. Until then, be patient. Tức là bây giờ tôi phải xử lý cái vụ tiếng động. Làm thế nào nhỉ? Làm thế nào xử lý vụ tiếng động thì bọn kia nó mới tập. Bọn kia tập xong thì mình mới có thể họp được. Thế là bây giờ mình phải quay trở lại kitchen để gặp cái ông này. Brother Cuthbert. Philip. The novices are stealing? Yes, someone took my keys. Remigius blames me for losing them. But someone used them to steal food from the cellar more than once. Today I found something missing again. Let us continue another time, Brother Cuthbert. Of course. Nào bây giờ mình lấy cái chìa khóa ở đâu ta? I shouldn't get others involved before. There will be a chapter meeting. Excellent. Brother Cuthbert? Do not worry. We are on your side. Từ. Ah, Philip, it's you. Hay là bây giờ phải đi tìm cái crack ở trong cái ấy nhỉ? Ok rồi, thôi rồi. Thử xem nha. Bây giờ sẽ đi bọn nó bảo ở đâu? In a crack in cathedral. No, they said they hid the key. In the church à? Church là cái đây, là cái chỗ này. Literally là tôi đã đi. I shouldn't get others involved before I found. Where's the key? I heard it. There was something.
He's right. Ồ, có cái crack ở đây. The novice said he hid the keys in here. There it was again. They're here. I have them. Yo, yeah, yeah, yeah. Trời ơi. Marcus really did steal Cuthbert's keys. No talking. Now we sing. Nào bây giờ xuống mở cái này ra. Vào đây xem một cái gì. Let's see. Nothing here. The saint rests in peace. Hello? Trông ấm u nhỉ. No one. Not a thing. Thought so. Nothing here. Nothing. Did you not hear it? About the crypt. Please go into the crypt. Then tell them that there is nothing, not a single thing, to be afraid of. I think I heard it again. Please go in. Then tell them that there is nothing, not a single... Adolphus. Ơ, I think I heard it again. có cái gì ở trong cái crypt này đâu nhỉ? Hay là mình miss cái gì đấy? No strange sounds or... Hello? Ồ, thiếu, xem thiếu. Vãi đi. Ui, con gì vậy? Con gì trông ghê vậy? Con chim hay con gì đấy? What is that? It's the size of a child. Hello? Con cú mèo. Owl. Just an owl. The choir will be relieved to know that. I should tell them. Đúng rồi. Hãy nói với bọn nó đi. I heard it. Đấy, vì bọn mày mà tao phải đi lòng vòng mấy vòng đấy. Bọn mày biết không? There is no need to worry, brothers. Adolphus is resting in peace. It was just an owl. I told you it was nothing. God bless you, Brother Philip. I knew I heard something. Now, be silent, concentrate, and... Rồi bây giờ chắc là mình phải quay trở lại để cho ông kia, ông ý đưa cái lại chiếc chìa khóa cho ông kia. Đấy, gọi là trong nhà thờ thôi mà cũng rất chi là... Sao nhỉ? Thấy phức tạp ấy. Ở đâu cũng phức tạp. Cuthbert, I believe I found your keys. Where did you find them? The thief hid them in the cathedral. That is a sacrilege. Will you report the thief to Remigius, Brother Philip? I already have. Keep them until we know what to do, will you? À, tức là ông này bảo mình sẽ keep.
Bọn kia bọn nó đã hát hò xong chưa? The choir has finished singing. The cantor should find time now. Are you ready for the chapter meeting, Brother Philip? Rồi. If you have any other business to take care of in Kingsbridge, do it now. The meeting could take a long time. Đúng. Họp là quan trọng hơn. Họp đi. Đấy, cuối cùng thì cũng gọi là có một cái gì đấy nó thay đổi, nó đổi mới. Coi mình chơi được bao nhiêu phút rồi ta mà đi lòng vòng. And this is why Prior James's wish must not be honored. Kingsbridge Priory would be beyond saving without financial records. I think we have all understood the reason for your concern, Brother Philip. But before we come to a decision, let us hear other voices of concern. I would like to know why you would doubt the wisdom in Prior James's decision. Maybe you didn't know him as well as we did, Philip. I can say I knew him well. We all here knew him. I knew him well, and I know he would agree with me. Đúng. Philip, you are going too far. Không. I will tell the bishop about this. Đúng. Nói với ai, cứ nói đi. Tôi sẽ gọi là giữ vững ý chí của tôi đến cùng. Hear him out, brothers. I was stubborn as well, but he made me see it. Well, that's not an easy thing to do. Yes. I owe James much. He was the one who asked me to take care of St. John in the Forest. One of the most prosperous cells in all of Shiring, if not England. It was a wise decision then. But his last wish was not. Well, was it? What are you waiting for? Answer me. Is walking on thin ice wise? Who does he think he is? May the Lord forgive him. He knows not what he is saying. No. Philip was very hesitant to talk about the state of this priory with me. Usually, he is as careful in his words as he is in his actions. Ôi chết rồi, tôi đã chọn nhầm. Yes. Philip asked us a question. Was it wise to walk out onto the ice? God was testing Prior James. I say the devil chased him. Do you doubt that? Do you doubt that, Philip? Surely you must have an answer. Thôi chúng ta vẫn nên chọn những cái nào mà nó giống như kiểu đạo Thiên Chúa hơn các bạn ạ. I trust the Lord. So did James. And so should all of you. He was misguided when he walked onto the ice that night. As he was misguided in his last wish. Whatever or whoever misguided him. Nói chung là cái logic ở trong cái chuyện này nó không được giống như logic bình thường ở ngoài. Mình cảm thấy thế. Philip is a good man. He was the only one to say I should have a fire. But did he do anything besides talk? Yes. He brought me a hot stone. That's our Philip. Very well, Philip. But why don't you tell us the real reason you have come before us? You not only came to save these books, you have another motivation, do you not? Không được nói. Only to help this priory. This priory, of course. Bây giờ mình mà nói về cái lá thư là sẽ bị fail ngay. Shortly after James's passing and before the elections. What are you saying, Brother Remigius? This is not about James. It is about him. He wants to be prior. Trời ơi. Thằng này tưởng là kiểu mình là kiểu cận
cạnh tranh với I chức think vụ that của is a nó. wonderful idea. I nominate Philip of Gwynedd to Đấy. be the new prior Oh my of god. Kingsbridge. Oh my god. I can't disagree with that. Well, yes, obviously, my choice. Excellent choice. Thấy chưa, ngu chưa? Tự dưng lại nói để mọi người gọi là nghĩ ra cái ý tưởng đấy. Brother Philip, do you accept the nomination? Nào, có hay không? Thank you for your kind offer. But we would not want to impose on you, Brother Remigius. Oh, but I insist. I will help you. No, you really must not. We will see you later. Thank you. Chuyện gì xảy ra vậy? Chuyện gì đang xảy ra vậy? We don't have much time. Evening Mass will begin soon. Should I not have accepted the nomination? You've never been good at saying no. And Milius is right. Kingsbridge needs you. What about St. John's? I will ride there tomorrow. I will let them know you will be staying in Kingsbridge for a few days. Đấy. Thanks to you, these documents and books will not be Tự dưng burned. lại người ta gọi đây là đào hố tự chôn đấy mọi người ạ. Mình cũng hay gặp vấn đề đấy lắm, rất là khó để nói không. Tốt nhất là học cách nói không là một gọi là một cái kỹ năng rất là quan trọng với mọi người. Có thể với một số bạn thì là các bạn ý rất là thoải mái khi nói không ấy, nhưng mà mình là một người rất là kiểu tệ, rất là ít khi nói không với người khác ấy mà lại rất nhiều phiền toái với mình. Spec thôi. Ôi, dài quá. Thôi chơi tiếp thôi. Now, let us look for the letter. Xếp rồi, bây giờ từ letter à? Xem có ở đây không? The handwriting on this tablet is hardly legible. Whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed. Nghe sợ. Phải. Did Prior James write this? Let's continue looking. Sao mày không đi tìm mà mày bảo anh mày đi tìm hả? Thằng kia, thằng Francis mất dạy kia. Mình là mình ghét nhất đấy. Đấy. Trong khi mình thì tìm, còn nó thì cứ đứng kìa. James spent much time writing in the last 10 years. Instead of a prior, he became more of a recluse. That is what you monks do, isn't it? It used to be. Prior James was working on a text. Our God is a consuming fire, and whom he destroyed shall be raised at the end of days and shall destroy him. Sao tự dưng The first line is from the scripture. nghe nó believe the second one is. nghe nó dark quá, đen tối Philip, quá. we must focus on the letter. Này mày đã không tìm thì chớ mày lại còn giục anh mày. Cái thằng Francis này mất dạy thật. Bực mình rồi đấy. À đây letter đây này. To tổ bố đây này. In the Bible? Revelations, the apocalypse of St. John. And they called to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who is seated on the throne, and from the wrath of the Lamb. For the great day of their wrath has come, and who can stand? Khó hiểu quá ha. The Lamb? What was James afraid of? Was it this letter? No, the letter is still sealed. Break the seal. Phải xem letter này là về cái gì. Ok. Nào, đọc letter thôi. Trời ơi, bao nhiêu công tôi mới lấy được. 18 tháng 12 năm 1135. Robert of Gloucester. Tranh giành quyền lợi. Ok.
Ok rồi. Tức là từ từ. Đây là quay trở về là cái King Hen. Ok, phần là King Henry thì không có người thừa kế. Con trai thì đã bị chết. Chỉ còn có con gái tên là Maud. Maud thì give birth cho một đứa con trai. Và King Harry thì muốn đứa con trai này là kế vị. Rồi bức thư tiếp theo là có một ông vua mới à. Đây là nữ hoàng Mau và King Stephen. Stephen là ai ta? King Stephen là sẽ được support bởi his younger brother Henry. The trouble is my lord. Tức là cái thằng Lord Earl Robert này nè, nó là như kiểu là con hoang của vua. Và nó muốn thấy chị gái của nó là con gái của vua Mau là bị... cái gì đây? Đây là cái... sao tự dưng lại thế nhỉ? Từ từ. Tao tưởng là con hai người thì... Hóa ra là không phải à? Hóa ra là... Ok. Rồi. Hóa ra là cái thằng Robert này thì nó cùng với chị gái của nó để chống lại King Stephen. King Stephen là thằng nào? Không biết King Stephen là thằng nào luôn. Nói chung đây là cuộc chiến giữa hai phe phái đây. This is it. You found it. The Earl of Shiring is about to start a war. Yes. He's made contact with my own master, Earl Robert of Gloucester. Who is this King Stephen that has taken the throne? Đúng. A nephew of King Henry. Nephew. Cuối cùng cũng giải thích được Stephen là cái thằng nào. Hóa ra là nephew là cháu trai à? Nephew. I know. It's just that I think of them all the time. And I've always blamed King Henry. The church suffered under his rule as much as we did in Wales. Có vẻ như King Henry không phải là một vị vua tốt. You have to show this letter to the Bishop of Kingsbridge. The Bishop of Kingsbridge? Why? Our late King Henry was opposed to Rome's influence in England. King Stephen, on the other hand, swore to preserve the rights and privileges of the church, and we can help him if you tell the bishop to protect Stephen. Tại sao thằng này nó lại... You want the bishop to help the new king, King Stephen? I want a king who supports the church. I want these dark times to end. Thằng Francis này rất là kiểu đáng nghi nha. Set the whole of England on fire. My lord the Earl of Gloucester can never know what I was doing here. You must not tell the truth about how or where you got this letter. Don't tell anyone I was involved. Fishy quá. Ôi, trời. Giá mà bây giờ có mọi người online rồi mình có thể hỏi ngay là bây giờ mình nên agree hay là mình nên refuse mọi người ơi. Mình nghĩ là mình nên refuse, không nên dính vô. I have already lied for you. I will not do it again. Lied? You simply said you were here to help this priory. I lied. I told everyone I just wanted to save Prior James's Đúng rồi, documents. đấy là vấn đề của mày. Not mentioning the letter was an act of diplomacy. I'm not like you. I'm not a diplomat. I'm a simple monk. Who am I to talk to a bishop? I cannot and will not do this. I understand.
I will ride to St. John's and tell your monks you will stay in Kingsbridge until the election. And then I must find a way to get this letter into the hands of the bishop. Đúng rồi. Yeah! Đã hoàn thành xong chapter 1. Except thôi. Wow, thật là một thành tựu. Chapter 2. Ủa thế hai cái cặp đôi vợ chồng đầu chapter có ảnh liên quan gì đến cốt truyện nhỉ? Jack. Game cũng bánh cuốn phết mọi người ạ. Nói chung là nó rất là nhẹ nhàng, không phải quá đáng sợ như là game thần trùng éo ơi. Mình cứ nghĩ đến thần trùng là kiểu tim mình nó hơi đau đau ấy. I'd rather not. Thằng bé Jack này là thằng nào? Footprint. À đây. Có cái gì ở đây? Sao? Sao không nói gì đây? Sao không nói gì đi? Có con nai kìa. Sorry. Trời ơi. Không cần phải sorry đâu. Mình đã gọi là trượt nó rồi. Okay. Oh no. Yes. Cuộc sống thật là tàn bạo quá đi. Hoặc là mình chết, hoặc là nó chết. My name is Jack. For a long time, it was the only name I had known. I was born and raised in a cave by my mother. We were used to getting by, but that year the winter had been harsh. I was proud to have killed my first deer that day. And while waiting for Mother to help me cure it, I decided to practice my reading. The Lord and King of all France has spent 7 long years fighting. He has conquered the highlands and Thôi, lúc cái gặp rồi. For him not a single fort remains. Tốt nhất là khi không nhớ đến lần thứ hai thì thôi chúng ta hãy tìm gọi là các cái gợi ý. So if I wanted to cure the meat, I had to do it on my own. Else it would all go to waste. Tại sao mẹ thằng này chưa về nhỉ? Hơi bị nghi ngờ. Venison, thịt dê. I need to cure it. Meat goes bad fast. Trời. Chắc là lấy cái này rồi hun thôi. Xem Thu có gì để mình ấy không? Mình nhặt được một cái có vẻ như là thằng này và mẹ thằng này là
như kiểu là sống ngoài vòng xã hội vậy. Có vẻ như là họ đã mắc tội nào đó, cho nên là tất cả những cái gọi là gì, những cái gọi là kiểu vật sở hữu của họ là không còn nữa. Nên là rất nhiều người đã trốn đi hoặc là làm nghề ăn trộm. Mà có vẻ là thằng bé này rất là quan tâm đến học tập của nó đấy, kiểu rất là có cả giá sách nữa này. Ở đây log này. Trời ơi, sao mày không đi thẳng vào đây luôn? Mày lại gọi là đi vòng làm cái quái gì. Từ từ. Đây, bây giờ là sẽ cho cái cỗ vào đây. Good. It's warmer. Now I need some wet wood to make it smoke properly. Log. Sách cái này là gì đây? À, chỉ là gọi là đồ ăn vặt thôi. Đây. Không lấy được. Có đi ra được ngoài không? À đây, đi ra được ngoài. Huh? What's that? Ok. Ui, kiểu cứ khi nào mà mình nghe thấy tiếng trẻ con là rất là sốt ruột ấy. Mà đấy không phải là một việc tốt đâu mọi người ạ. Cần phải bình tĩnh. À, gia đình sinh con. Đúng không? Gia đình sinh con. Ông Francis này. Good. He hasn't seen you. Who is he? A whip. That's what he is. A whip. That means he's someone bad. I told you about people like him, remember? Ê, không. What's that in his hands? That's a baby. He must have found it lying next to the road. It's so miserable. Every mole must have heard its cries. Will he take care of it? In his way, he will. Listen, cub. I am sorry. I know there's so much you want to know about the world out there, but for now, we must stay hidden. And never trust a man of God. Least of all his compassion. You'll either end up in a monastery or at the gallows. Có vẻ như là những cái người làm nghề truyền đạo đang bị ghét. I'm going to follow him. You go home and wait for me, little cub. Hả? Lấy cái này để làm gì? Hết rồi đúng không? Ô, từ. Mình vừa thấy có cái gì? Wow, chuyện gì vậy? Ôi, đừng bảo đây là gì nhỉ? Đây là bà mẹ nha. Thằng này sợ quá rồi, nó không vào xem rồi. Có phải đây là bà mẹ ở đầu phần 1 mà kiểu đẻ con xong rồi mất không? Mother? Thôi về nhà.
Về nhà còn nấu nướng gọi là ấy thịt. Don't move. We killed a pig thief in Salisbury. We can kill you too. Bloody outlaw. Where's the baby? Did you eat it? I don't have the baby. Right. What's this? Give it back. What do you want with this? You can't read. Give it back. Min quá. Đúng rồi, chỉ là một quyển sách thôi mà. He took the baby. I saw him take mother's cloak. He's the only one around. Ồ, Who đúng else would rồi. have taken it? Wolves. A monk took it. A monk? Yes, on a horse. Tại sao gia đình này lại để đứa bé con vừa mới sinh ra nhỉ? Lại để nó ở trên đường nhỉ? Leave him alone. He's just a boy. What is your name, boy? Jack. Do you live in these woods, Jack? Then you know this place better than us. Please. I don't know why I left the child. I thought I couldn't take care of him alone, but I cannot leave him to die either. I have to know if he's all right. Will you help us? Ôi, ông bố này thật là nhẫn tâm ấy. Như kiểu là để con cũng là con của mình ấy, sao lại để nó lại ở trong rừng mà trời lại còn tuyết rơi nữa ấy. If you want your silly book back, you better keep your word. Thằng này thằng Alfred đúng không nhỉ? Nếu mình nhớ không nhầm. Này, tôi đã giúp các người rồi thì cần phải gọi là có thái độ tốt đẹp hơn chứ. For now, I had no choice. The girl was sobbing, while her father remained tense but quiet. The boy kept on pushing me, which confused me greatly. Tại sao thằng bé này là một thằng rất là trẻ mà cái giọng của nó mà như kiểu người trưởng thành vậy? I had to stay sharp until the others forgot to be. The monk had crossed a small stream, or he had followed its course north, which would have led him towards the next village. Either way, the tracks ended at a riverbed as evening was fast approaching. The big man looked at me. "Which way, boy?" he asked. But I could only guess. Đây. The stream led us to a more convenient crossing. Here, one could easily pass without getting drenched in icy water. Suddenly, the boy called out. He had spotted something on the other bank. A set of fresh hoof prints. He laughed triumphantly as our eyes locked. So, we crossed the river, the boy cheerfully mocking my skills as a tracker. Ok, cross the river rồi. Chắc là đến đây thôi. What is it? Sao sương mù vậy? Lost. Did you? Papa, I'm tired. That's all right. Come on, up on my shoulders you go. No, I'm too heavy, and you're too tired anyway. I will remain steadfast. You should all get some rest. Alfred, stay here with them while I take a look ahead. No, don't go. I won't be far, dear. Have an eye on the lads and make sure they get... See?
You stay where I can see you while my sister rests. And no tricks. Lost in the Woods. Mình nhớ tới bộ phim Lost in the Woods vãi. It's too far up. Ha. Bây giờ đi đâu? What is it? Did you hear something? I don't like you. Tell me. Me too. Why do you care about your book so much? Where is it? You sneaky thief. I knew it. You just want to rob us. You took it first. You're an animal. You don't even know what it is. The Lord and King of all France, Charles the Great, has spent 7 long years fighting in Spain. He has conquered the highlands and the plain. Before him, not a single fort remains. What are you rambling on about? It's from the book. How do you know this? You're an animal. Can't you read? Nhục chưa, nhục chưa. Over there in the fog. There was something there. Ôi nhờ, đúng rồi. What is it? A deer. It broke through the ice and died. Children! À đây bà mẹ thằng này. Wake up, dear. Who's she? We met in the forest. I'm Jack's mother. Come here, Jack. Did you find him? Yes, dear, we did. The baby is safe. The monk brought it to a small cell not far from here. But we won't go there now. Ellen offered us shelter for tonight. I have. Follow me. Thì chua, tốt chưa? Tôi tốt bụng chưa? Trời ơi, những con người thật là rude. If I'd known you lived this close, my Agnes might have been saved. Don't fool yourself. When a woman is bleeding inside, it either stops or it doesn't. All you can do is keep her warm, and you did that. I'm sorry, but the living must take care of the living. Jack, give the children some soup, will you? Có phải đây sẽ là một gia đình mới không? Hard to say. People don't usually hire Cho trẻ con trước đi. Too cold for stirring water. Sometimes you get lucky. Thank you, Jack. Not this year. Some time ago I had work in Exeter. It would have kept me busy for the rest of my life. What happened? I refused. Hôm nay lại kể về giấc mơ được xây cái cathedral. Well, I worked on one once. That was good work. Thằng Alfred này trông rất là kiểu khó chịu nha. She'll tell you everything about it. You know, a man like you should not beat himself so hard. No. No, there is no excuse for leaving my baby son behind. Đúng rồi. Women die in labor. Men abandon their children all the time. It is rare that they return. Is that what happened? Nhưng mà đúng là nên đánh kẻ chạy đi chứ ai đánh người trở lại ấy. Ông này đã quay trở lại tìm con rồi thì tốt nhất là cũng nên làm phone. All I can say is, I raised him alone in this cave, outside of town law. Just us and the forest. How do you get by?
We hunt, we gather. It works well enough for us two to survive. We almost would have had meat today too. But it started to rot before we could cure it. What's a cathedral? It's a big house for people to pray. They go there to rob each other? No, they don't prey on each other. They talk to God. It's a place of Có vẻ worship. như là đây là một thời kỳ ở nước Anh mà tôn giáo nó rất là phức tạp. Eat well, children. You'll need your strength. And so do you, Master Builder. Go on, tuck in. I will. Thank you. Kiss, kiss. Thôi vợ ông này vừa mới chết, mình không nên như vậy. What is it? I told you that the monk had taken the baby to a small cell nearby. It's true, but I advise you to stay away from there. What? Why? Because you abandoned it. That counts as murder. Then I have to steal him. I have to own up to what I've done. I have to take back my son. Think for a moment. You have been out of work since summer. A baby needs a lot of care, more than your other children. How will you feed him? But what am I to do then? Live like you? I don't know a thing about hunting. I'm a mason. Even in a castle I'm more at home than here. Leave the baby with the monks. He'd be warm and fed. You wouldn't have to carry him while you look for work. And when you do find something, you can come back and fetch him. I don't know. Since Agnes died, I don't know anything anymore. You're a good man, Tom Builder. You're kind and gentle and strong. You will do the right thing. You also don't have to go through this alone, you know. Jack and I will have to leave this place soon. The winter is too cruel and we might not survive if we stayed. We could all travel together. I don't know. Đấy, tôi biết ngay I mà. have my hands full with my children. Nhìn cái gọi là tổ hợp này là tôi thấy rất là nghi ngờ rồi các bạn ạ. Đây gọi là rổi giá cặp lại. Mà thôi cũng đúng ấy. Khi mà khó khăn ấy thì có một người chia sẻ với mình thì nó cũng dễ dàng hơn. Thực sự thì mình nghĩ là thằng này nó nên đồng ý. Tôm này. The living must take care of the living. Chỉ là có thể bọn trẻ con thì có thể bọn nó sẽ không hiểu được và sẽ cảm thấy là ủa sao mà chuyện này nó xảy ra nhanh như vậy. That night I dreamed of a strange world. One of knights and monks preying upon each other in a big, dark cave. There were small castles, dead deer, and a giant called Tom. In that dream I was happy. I tightly held my mother's hand, watching the kind giant and learning his mysterious ways. Ôi, nhanh vậy thôi ấy hả? Chapter 2 khá là ngắn ha. Ok, chắc là mình sẽ dừng lại ở đây thôi. Xin hẹn gặp lại mọi người vào video lần sau. I don't want you to starve, Alfred. You mean those rock hard nuts? Yeah, I took some. Anyone seen Martha? She said she had to piss. All right. I'll go get her. Mà phải công nhận là cái đồ họa của cái game này trông rất là đẹp ấy. Trông kiểu nó rất là kiểu cổ. Mình không biết miêu tả thế nào. Nhưng thôi. Ok. Yeah. Ale. Chúng ta đã travel được 2 chương ngày hôm nay rồi. Trên tổng số 7 chương tất cả. Hy vọng mọi người enjoy buổi chơi game ngày hôm nay. Bye cả nhà nha. Chúc một buổi tối vui vẻ. Bye bye.